Bài thơ Cảm xúc, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Những chiều xanh biếc mùa hè, con đường thơ mộng đê mê ngỡ ngàng. Dẫm lên thảm cỏ mịn màng, ước mơ dịu mát dưới bàn chân. Gió lùa gội tóc sóng mềm, anh đâu cần nói cho thêm mặn nồng. Tình yêu bất tận ngập lòng, ta đi xa tấp mênh mông đất trời. Lang thang du mục khắp nơi, thiên nhiên mang đến thảnh thơi tháng ngày. Hạnh phúc tràn ngập đó đây, bóng người yêu dấu